Tin giải trí văn hóa xã hội xin kính chào quý vị và các bạn. Có những tin chính sau. Tình bạn 30 năm của nghệ sĩ Tự Long Xuân Bắc. Hoàng Tùy, tôi không muốn so sánh khả năng kết ước với đàn chị. Tình bạn hơn 30 năm của nghệ sĩ Tự Long và Xuân Bắc là một trong những câu chuyện đẹp của giới nghệ sĩ Việt. Dù thường xuyên cãi nhau như cơm bữa, cả hai vẫn giữ được sự gắn bó bền chặt nhờ tình yêu nghề sâu sắc và sự ăn ý hiếm có trong công việc. Ngày 6 tháng 4, Tự Long chia sẻ trên trang cá nhân bức ảnh chụp cùng Xuân Bắc tại một sự kiện, kèm theo dòng trạng thái đầy cảm xúc: nhanh quá đi thôi, 1995, lang thang khu văn công Mai Dịch, 2025, mỗi đứa có một cái biển to đùng trước mặt. Hình ảnh giản dị nhưng chứa đựng quá trình dài hai nghệ sĩ đồng hành từ những ngày còn là sinh viên đến khi cùng đạt được những cột mốc đáng tự hào trong sự nghiệp. Hiện tại, Xuân Bắc là cục trưởng cục nghệ thuật biểu diễn, còn Tự Long giữ chức giám đốc nhà hát chèo quân đội. Cả hai đều được phong danh hiệu nghệ sĩ nhân dân ở tuổi 40. Tự Long hơn Xuân Bắc 3 tuổi, nhưng họ học cùng khóa tại Đại học Sân khấu Điện ảnh Hà Nội. Thời sinh viên, cặp đôi đã nổi bật với sự kết hợp ăn ý trong các hoạt động văn nghệ và các show diễn nhỏ. Họ từng cùng làm thêm ở quán cà phê sinh viên, đóng kịch, dẫn chương trình. Khi vắng khách, Tự Long sẵn sàng chạy bàn, còn Xuân Bắc thậm chí tắm chó cho chủ quán. Những kỷ niệm giản dị đó đã làm nền tảng cho tình bạn sâu sắc của họ sau này. Đặc biệt, Xuân Bắc và Tự Long thống nhất không tách rời khi nhận show diễn, dù từng từ chối nhiều lời mời hấp dẫn chỉ dành riêng cho một người. Tự Long chia sẻ: chúng tôi hiểu nhau đến mức chỉ cần nhìn ánh mắt là biết người kia định diễn gì. Khi có Xuân Bắc, tôi cảm thấy mình có thể làm tốt nhất, và ngược lại. Dù gắn bó lâu năm, họ không tránh khỏi những bất đồng. Tự Long thường viết kịch bản, Xuân Bắc làm đạo diễn. Khi tập luyện, hai người thường tranh cãi vì cái tôi lớn. Tự Long từng đùa gọi bản thân là giám đốc nông trường cao xô vì hay đến muộn, còn anh là bộ đội luôn đúng giờ. Tuy vậy, chính những đối lập ấy lại khiến họ bổ sung cho nhau và giữ vững tình bạn suốt 3 thập kỷ. Chiều ngày 6 tháng 4, người mẫu Hoàng Tùy đảm nhận vị trí vedette trong show thời trang xuân hè 2025 mang tên Golden Hour của nhà thiết kế Hà Duy, diễn ra tại Hưng Yên. Xuất hiện ấn tượng từ chân tượng thần ánh sáng cao 50m, Hoàng Tùy sải bước đầy tự tin trên 25 bậc cầu thang để tiến ra quảng trường nơi có hơn 1000 khán giả đang theo dõi. Màn kết thúc của cô được đánh giá cao bởi phong thái vững vàng, thần thái cuốn hút và đặc biệt là sự uyển chuyển khi bước xuống từng bậc mà không cần cúi nhìn, một thử thách không hề đơn giản. Sau buổi trình diễn, Hoàng Tùy nhận được nhiều sự quan tâm tại hậu trường. Khi được hỏi về việc một số khán giả gần đây đem kỹ năng catwalk của cô so sánh với các siêu mẫu đàn chị, Hoàng Tùy nhẹ nhàng chia sẻ quan điểm: tôi từng bị so sánh rất nhiều lần trong sự nghiệp và tôi hiểu điều đó là quyền của khán giả. Nhưng với tôi, so sánh không quan trọng bằng việc tôi có tiến bộ hay không. Cô khẳng định bản thân luôn giữ sự tôn trọng tuyệt đối với thế hệ người mẫu đi trước, những người đã đặt nền móng cho ngành thời trang Việt Nam. Tôi chưa bao giờ coi ai là đối thủ, bởi đối thủ lớn nhất của tôi là chính mình. Người có thể giúp tôi tỏa sáng hay làm tốt hơn mỗi ngày cũng chỉ có bản thân tôi mà thôi, Hoàng Tùy nói. Người đẹp sinh năm 1992 cho rằng khán giả nên nhìn nhận quá trình làm nghề và sự phát triển cá nhân qua từng dự án, từng show diễn thay vì so sánh. Với cô, câu nói núi này cao sẽ có núi khác cao hơn chính là lời nhắc nhở bản thân phải luôn khiêm tốn và nỗ lực không ngừng. Trước đó, Hoàng Tùy cũng gây chú ý khi tham gia Shanghai Fashion Week, trình diễn cho một thương hiệu Việt với phong cách sắc lạnh, đầy thời trang. Sau một thời gian xây dựng hình ảnh Beauty Queen, cô cho biết hiện tại muốn quay lại với sàn runway nhiều hơn, nhất là ở các show mang đậm tính thời trang cao cấp nơi mà cô từng khẳng định tên tuổi.